Hello, chào các bạn, mình là Nhân đây. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn với các bạn chép gom payout của con IO. Đây là con NE KB9022. Đây, mình zoom gần cho các bạn coi. Rồi, muốn chép được con gom này thì nó có hai cách. Một là mình chép bằng cái máy RT809. Hai là mình sẽ dùng cái máy chép gom SUV. Đối với RT809S thì chúng ta phải bóc IO này ra, chúng ta để lên bo, chúng ta mới hàn được. Mình sẽ hướng dẫn, mình sẽ làm một cái clip hướng dẫn các bạn riêng. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn với các bạn chép gom IO bằng cái máy chép gom SVOD này qua cái cáp bàn phím, chúng ta không cần bóc IO này ra. Rồi bắt đầu mình hướng dẫn với các bạn. Điều kiện ban đầu cần có con IO là phải có nguồn 3V3, là tất nhiên là main là phải có nguồn chúng ta mới chép được. Đây, mình cắm dắt nguồn vào và mình đo tại chân số 33 của IO. Ok, có 3V3 là đủ điều kiện để chép IO. Là chúng ta khỏi cấp nguồn, riêng cho IO chúng ta cấp nguồn của main luôn. Rồi, vào đây và cái chân cáp của bàn phím. Chân cáp này tổng cộng là 28 chân. Đây, cáp bàn phím này tổng cộng có 28 chân. Và đối với dòng này là chân kích nguồn ở tại trên dắt bàn phím, là chân kích nguồn tại là chân 27 và chân mát là chân 28. Ga này nó xài là cáp 28 chân 1mm, thì mình sử dụng là cáp 28 1mm 28 chân. Đây bộ cáp của theo máy, nhưng mà chân 27 là chân kích nguồn có 3V, rất nguy hiểm cho cái máy cái chép gom của mình, nên mình sử dụng là cáp 26. Mình bỏ chân 27 và chân 28 đi. Rồi bây giờ mình bắt đầu tiến hành. Mình gắn cáp bằng phím, bằng này là xài cáp ngược nên mình gắn ngược lên. Ok, mình lấy từ vị trí từ chân số 1 đi qua, mình bỏ chân 27 và 28. Ok, gắn cho cáp đúng vị trí thì chúng ta bóp ngàm lại. Rồi tiếp tục mình đã nối cáp bằng phím này vào cái chân số 1 từ bên đây của máy SVOD. Ok, đúng vị trí chúng ta lật ngàm lại. Ok, rồi mình có chế đây là một cái tiếp mát. Thì một số cái dòng main không có tiếp mát nó không cho chép. Rồi bây giờ mình bắt đầu cấp nguồn vào cho main để có 3V chạy tại IO. Rồi mình bắt đầu mở phần mềm SVOD của mình ra. Ok, ở đây là trước tiên mình muốn chép thì mình phải chọn cái hãng. Ở đây cái mod là modem nè, ví dụ mình chép 25 lát 25 thì mình chọn chế độ 25, còn này con thôi. Trong đây nó có nhiều, ví dụ mình chép của cái hãng nào thì mình chọn hãng đó. Ở đây mình chọn của IO NE thì mình chọn NE. Ok, bước kế tiếp mình chọn cái chỗ vào setup nè, mình chọn select main board. Ok, ở đây mình sẽ tìm kiếm cái mã main của mình. Đối với mã main này là C611. Ok, đây C611 đây có đây. Đối với các bạn nào chưa có thì các bạn vào lên server của nó tải bằng cách nào? Tải bằng cách vào chữ setup, vào online data. Nhưng mà vào đây mình đã có tải hai cái nhưng mà không đúng. Đây mình sẽ gõ cho các bạn xem. Đây mình sẽ tải hai cái file này, hai file này vô chép không đúng, lý do là người ta chọn chân không đúng. Rồi bây giờ là file này là do mình tạo.
Rồi mà nếu các bạn muốn tạo một cách nào thì chúng ta coi, một là chúng ta mở sơ đồ của main lên, hai chúng ta mở bao view cái nào cũng được, chủ yếu là ngay cái chân socket bàn phím. Đây là chân 27 rồi các bạn, thì chân kích nguồn không là mình bỏ, mình sử dụng là cáp 26 trả từ đây. Rồi quay lại SVOD, ví dụ bây giờ mình muốn tạo một cái chân mới thì mình vô đây phần F new đây, ok. Rồi chúng ta ở đây chúng ta chọn tất cả các chân, ví dụ nãy mình chọn là 26, mình chọn 26 hoặc mình chọn 28 cũng được, mình chọn 28 mình xài 26 vẫn bình thường nha các bạn, ok. Còn đó cái dòng này thì mình đặt tên, ví dụ mình đặt tên gì đó tùy mình, mình đặt tên nào cho mình dễ nhớ là được. Còn này là fit contact on the left là cái cáp này, nó thuận theo bên tay trái. Đây ví dụ là cáp chân số 1 tại bên trái, và nó thuận bên đây là chân số 1 tại bên trái luôn, là giống như nó đồng chân. Còn các bạn mà chọn right bên đây thì tức nghĩa là cái chân số 1 bên đây, nếu chúng ta đặt cáp ngược lại chân số 1 nằm đây thì chúng ta phải chọn bên right phần bên đây, là giống như là cáp ngược. Rồi tiếp tục, đây có hiện thông báo chúng ta là chỉ cần 1 chân, 2 chân, 3 chân, 4 chân, 5 chân, thấy không? 5 chân tín hiệu và 1 chân nguồn. Ví dụ cái chân KS03, đây mình kiếm trên sơ đồ hoặc là view, KS03 là ở đâu? Đây KS03 là chân số 23, là mình chọn này 23 KS03, ok. Tới KSI4, KSI4, cái pin này là tại chân của IO các bạn. Ví dụ đây là KSO3, tại pin 32 là tại chân 32, tại pin 42 thì tại là chân 42 của IO. Còn kế tiếp đây là KSI4 tại chân 59 của IO. Bây giờ kiếm coi KSI4 nằm trên dắt bàn phím là ngay số mấy. Đây ngay số 4 luôn các bạn, đây chân số 4 là KSI4. Rồi KSI5 6 7 ở đâu? 4 5 6 7 là ngược lên 3 2 1, ok. Vậy ở đây là 5, thì đây là 6 và đây là 7, ok. Chân số 1 là KSI7, chân số 2 là KSI6 đúng không các bạn? Chân số 3 là KSI5, ok. Chân số 4 là KSI4. Rồi vậy là chúng ta save lại thôi. Nè cái tên này chúng ta mình mới đặt lên cái nữa nè, giờ mình save mình sẽ sử dụng cái tên này, mình chép cho các bạn xem. Chọn ok. Rồi tiếp tục mình chọn select main board, là mình chọn cái chân, mình gõ mã men vô C611. Rồi nếu mình save rồi nó đâu rồi ta, mình ép lại cho các bạn coi, vô cái tên nó quá dài nó không cho, mình sửa lại, sửa cho ngắn lại ba. Ok, giờ mình chỉnh chân lại thôi. KS03 tại chân 23, 23 4K thì 4 5 6 7. Nhớ nha các bạn đặt tên dài quá nó không nhớ được. Rồi mình chọn cell, ok. Rồi mình vào select main, mình tìm thử gõ C611. Đây nha các bạn, cái tên này mình mới tạo đây, đây. Rồi mình chọn select, mình chọn nó, ok, ok. Rồi mình chọn get ID, ok. Nếu nó báo vậy là do cái chân cáp bàn phím mình tiếp xúc chưa tốt nha các bạn. Mình gắn lại cái dắt cáp bàn phím, ok. Cấp lại nguồn, rồi get ID lại, ok. Vậy nó ra các bạn, nó nhận dạng là 9020, cũng không ăn thua gì các bạn. Vậy đó nhận con IO rồi. Rồi mình chọn red và đọc nó, này nó hiện dung lượng cho mình là 128 kg. Rồi chọn cái đường nguồn là mình chọn là 3.3, đây nó báo là red, ok.
Giờ mình kiểm tra con nó read ok không, mình qua cái đoạn head là mã code của BIOS của nó đây, tất cả các code của nó đây, lập trình BIOS nó đây. Rồi quay ngược lại Messenger, rồi bắt đầu mình save lại, save rồi mình chọn vô cái thư mục của mình tạo để mình lưu, nó là Acer Upgrade E5474 đây, thư mục mình đã tạo ra. Ok mình save. Ok vậy đã xong. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình thử, mình mở lên cái thư mục này mình đã lưu nè, đây là file mình mới save, dung lượng là 128 MB, dung lượng nó 128 kg. Ok bây giờ mình đưa qua coi phải suột nó đúng không. Ok đây là các bạn NE đây, tất cả các file suột code của nó đây, suột file trích nguồn của con IO NE 9022 trên cái main này đây. Ok vậy là mình đã hoàn thành xong hướng dẫn với các bạn cách chép Gmail. Còn các bạn muốn chép xóa cái file mới vô trong khi cái máy của chúng ta lỗi thì đây, các bạn dùng máy các bạn biết rồi, đây là ia là xóa file đi, rồi xong chúng ta open chọn cái file, chọn file nào ok, rồi chúng ta chọn ghi, sau khi nó báo ghi ok là nó đọc ok. Rồi bây giờ mình tiến hành rút cáp nguồn ra, dỡ cáp ra. Ok ok vậy là đã xong. Mình đã hướng dẫn xong với các bạn cách chép Gmail con NE 9022 này trên cái máy chép gom SQLD. Đối với những cái con IO 9012, 9018, 9020 mình cũng chép y chang vậy. Rồi cảm ơn các bạn đã xem. Các bạn nào nếu thấy có hữu ích thì nhớ cho mình nếu các bạn xem thấy có hữu ích thì nhớ like cho mình. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem. Chúc các bạn thành công.